Các dễ thương Minh Hằng chúc Minh Hằng một sinh nhật đầy ấm áp, những nốt nhạc tươi vui, trao hàng những yêu thương và lung linh muôn màu với biết bao lời cho ngày 6 tập mới. Cảm ơn Danny và cảm ơn tất cả các bạn có mặt. Hey.